Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Và mình biết là các bạn có thể đang rất là thắc mắc, wow, tại sao mà đây lại là video handstand? Em nhớ là anh đã từng handstand rồi mà. Đúng là như thế các bạn ạ. Các bạn đã có thể bắt gặp mình đã từng handstand ở cái video này. Nhưng thật ra đấy chỉ là cái đoạn mà mình đã edit thôi. Còn khung cảnh thật nó là như thế này này. Thật sự thì từ cái lúc mà mình tập calisthenics đến giờ, cái khoảng yếu nhất của mình nó vẫn là về thăng bằng. Và những cái lần mà mình làm handstand được ở trên đất ấy, thì nó cũng chỉ là ăn may thôi. Và mình chưa lần nào làm chủ được cái kỹ thuật handstand đấy. Hôm nay là ngày thứ nhất thực hiện thử thách trồng chuối. Và hãy check xem tình trạng này như thế nào nhá. Và để học một cái kỹ thuật nào đó thì việc đầu tiên chúng ta cần làm đó chính là nghiên cứu. Tất nhiên mình đã tìm đến ông tổ của street workout, chúa tể hủy diệt vật lý, đó là Chris Heria. Hôm nay là ngày thứ tư và thật sự thì đến ngày hôm nay mình cứ thử, mình cố thử và mình cố mãi thì mình đã nhận ra được là hai vấn đề. Đó chính là về cái điểm rơi của mình. Cái vấn đề thứ nhất là mình thường không đá lên đúng cái điểm rơi. Và cái vấn đề thứ hai là mình thường đá bị lệch qua, có nghĩa bị đá mạnh quá, lấy đà mạnh quá ra khỏi hẳn cái điểm rơi của mình. Thì theo như mà mình tìm hiểu ấy, để giải quyết cái vấn đề đấy, đó chính là mình phải trồng cây chuối ở dựa tường hoặc là dựa cột như thế này. Theo về một cái video của Chris Heria mà mình sẽ để link ở bên dưới phần mô tả, là mình học được ở đấy là bạn phải cảm nhận được là cái điểm mà bạn thả chân dần dần ra như thế này này, bạn phải xem là lúc nào mà bạn ở cái điểm mà cơ thể bạn không hề cảm thấy nặng nề đấy, thì đấy mới là cái điểm mà trồng cây chuối có thể giữ chắc chắn của bạn. Nên là bây giờ mình nghĩ là mình cần phải thả chân ra từ từ thì mình có thể cảm nhận được. Và việc đầu tiên mà mình biết chắc chắn là mình cần làm đó chính là phải xây dựng một cái sức mạnh ở phần bờ vai. Đối với mình thì việc này không quá khó bởi vì vai mình đã có một cái sức mạnh đáng kể rồi. Nhưng mà trong những ngày đầu đấy mình áp dụng những cái tip của Chris Heria và cảm thấy nó vẫn chưa đi đến đâu cả. Không phải là cái tip của anh ấy nó không có tác dụng, mà là bản thân mình chưa hình dung ra được là trồng chuối nó là như thế nào. Vậy cho nên hôm nay mình sẽ đến gặp một chuyên gia. Hôm nay là ngày thứ 6 rồi. Và thật sự thì bây giờ mình đang rất là mắc kẹt. Mình không biết cái động tác của mình cần phải làm để trồng chuối là như thế nào. Nhưng mà đây, như này, thấy không? Oh my god, what is that? Đấy, ở chỗ mình ấy có một ông em rất là kinh. Thấy không? Ui xời, ui xời. Ok, ở đây là An, kẻ hủy diệt trồng chuối, ông tổ cân bằng và là người phá vỡ định luật vật lý của street workout Nam Định. Vậy thì em có thể cho các bạn một vài cái tip để là mình có trồng chuối tốt hơn được không? Tip đầu tiên là chúng ta sẽ mở rộng bàn tay ra và sau đó là bấm các ngón tay xuống để hãm lực lại. Đúng rồi. Thế bây giờ em mô tả một chút xem nào. Chúng ta sẽ mở rộng bàn tay ra này, bấm các ngón tay xuống, hãm lực lại. Nếu mà người mới thì chúng ta có thể tập dựa tường và sau đó là bỏ dần chân ra. Vậy theo em thì bộ phận nào cần phải khỏe để có thể tập được trồng chuối? Thế em có là 3 bộ phận. Bộ thứ nhất là cổ tay, là các bạn khi mà tập thì các bạn phải khởi động kỹ để tránh chấn thương. Và tiếp theo là vai, lúc nào các bạn cũng phải đẩy hết vai lên. Còn cái thứ ba đó chính là gồng cơ bụng để cho người thật thẳng, và một chút kỹ thuật bấm ngón tay xuống để ngăn cái lực hãm chúng ta đổ. Oh my god, wow. Sau khi mà đã nắm bắt được cái kỹ thuật để trồng chuối rồi thì việc của mình bây giờ cần làm đó chính là luyện tập không ngừng nghỉ.
Và lúc đấy mình cứ lao đầu vào tập. Dần dần mình cũng đã cảm nhận được handstand nó là như thế nào. Và dần dần thì đây là lần đầu tiên mình giữ được handstand. Ui. Hôm nay là ngày thứ 8 rồi. Và mình đang cảm thấy dần dần là làm chủ được cái động tác này. Đấy, đến cái tầm này ấy thì cũng biết cái điểm thăng bằng của nó ở đâu. Bây giờ việc của mình cần làm là như theo mình đọc rồi đấy, thì mình cần phải hãm được cái ngón tay lại. Giờ phải thử xem nhá. Lại nào. Hôm nay là ngày thứ 18 rồi. Và mình cảm thấy là nãy mình vừa giữ được khoảng 7 giây đấy. Mình đếm được khoảng 7 giây đấy. Gần rồi đấy. Mục tiêu của chúng ta là 10 giây nhá. Cố lên. Nhưng niềm vui chưa kéo dài được bao lâu thì đến những ngày về sau mình không thể lên trồng chuối được dù chỉ một cái. Thật sự là những cái lúc như này mình rất là hoảng và mình nghĩ là mình không thể làm được trồng chuối. Và tại sao cái vấn đề trồng chuối nó nằm ở đâu? Rõ ràng là mình đã lên được rồi, mình đã cảm nhận được nó rồi. Vậy mà tại sao những cái ngày vừa rồi mình lại không thể lên được một cái nào? Vì cái trồng chuối này ấy, là nó liên quan đến chủ yếu là cái phần về cảm nhận. Mà trong suốt những cái ngày qua thì là có những ngày mà mình cảm nhận rất rõ ràng là mình có thể lên được. Và trong ngày đó mình có thể giữ trồng chuối đến gần 10 giây lận. Nhưng mà có những ngày sau đấy hoặc là những cái ngày xen kẽ trong đấy mình lại không thể cảm nhận được trồng chuối. Và gần như là cả một buổi đấy không thể lên được trồng chuối một phát nào cả. Thật sự thì điều này nó khiến mình cảm thấy rất là khó hiểu. Mặc dù mình đã nắm được cái quy luật của trồng chuối rồi này, mình cũng đã cảm nhận được một chút rồi đấy, nhưng mà có những ngày mình làm được và có những ngày mình không làm được. Cái này có thể do là phần cảm nhận của mình nó chưa được tốt lắm. Chịu nhỉ. Tuy nhiên thì sau một vài ngày gọi là chill và nghỉ ngơi thì điều này đã xảy ra. Thật sự là lúc đấy mình cảm nhận là mình còn có thể lên được nhiều hơn nữa, mình có thể trồng cây chuối và giữ được lâu hơn nữa. Vậy thì thật sự cái trồng cây chuối này nó hoạt động như thế nào? Và cái ngày nghỉ nó có ích cho chúng ta ra sao? Thật ra cơ bắp của chúng ta không hẳn là quá vô tri vô giác đâu. Nó cũng tự học được đấy. Nó có thể làm quen được với những cái chuyển động. Từ trước cái vấn đề của các bạn là mình phải để cho cơ bắp được nghỉ ngơi để nó có thể tiếp thu và nó không bị overload, không bị quá tải những cái thông tin mà nó nhận được, những cái thông tin mà nó học được. Hôm nay là ngày thứ 30 rồi. Cùng xem thành quả luyện tập handstand nhá. Cố lên này, cố lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Chúc mừng anh, chúc mừng anh. Master Oshi handstand. Wow. Rồi bây giờ mình đã hoàn thành cái thử thách handstand này rồi. Rất là vinh dự khi được thầy của mình trao cúp và giấy khen. Bạn nhìn nè,
Đi không? Được rồi, cái quá trình làm video này mình phải mất đến gần 60 ngày. Đó là tính cả thời gian nghỉ nữa. Còn cái thời gian mà mình tập handstand thực sự ấy chỉ là có 30 ngày thôi. Vậy và mất rất nhiều thời gian, nhưng mà cuối cùng thì thành quả cũng rất là xứng đáng. Nếu các bạn thấy hay, hãy nhớ bấm like, share và subscribe. Đừng quên để bỏ lỡ những video của mình nhá. Woo! Handstand. Jesus! Kết thúc mở.